Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách làm giá không tưới nước. Giá không tưới nước thì mình đã có vài video rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình thí nghiệm thành công cái phương pháp cho đậu tiếp xúc với nước mà không hề bị thối như mình đã từng lo ngại. Trong khi thực hành thì mình sẽ giải thích vì sao đậu ngấm nước mà không bị thối. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm. Mình sẽ xài là 100g đậu xanh nguyên vỏ. Đậu xanh mình sẽ đem đi ngâm. Bạn có thể ngâm nước ấm hoặc là nước nhiệt độ phòng. Đậu bạn thấy cái hạt nó rất là nhỏ. Đây là đậu mình mua ở Amazon, nó organic đó. Bạn ngâm 6 tiếng đồng hồ hoặc qua đêm. Đó, chính xác là 100g. Sau khi ngâm xong thì mình xả nước đi, nước ngâm á, rồi mình xối nước lại cho nó sạch. Nếu kỹ thì các bạn coi cái hạt đậu nào mà nó bị vỡ ra hoặc là bị thúi hay là cái gì đó thì đem vắt đi, nhưng mà mình thì không có thấy cái nào hư hết thì mình để nguyên đó, mình làm luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vô cái nồi này, mình đổ đầy luôn. Bạn có thể xài thau, chậu hay là bất cứ cái gì. Còn nếu có cái xửng như mình thì làm nó giản tiện hơn. Còn nếu thau chậu thì mình cần một cái rổ ở phía trên, rồi đồ đậy nữa. Còn mình xài cái nồi này thì nó có sẵn hết. Mình đổ sau rồi mình để thử cái xửng lên. Mình coi làm thế nào mà để nước ở phía trên đó nó ít nhất là 2mm. Nó vẫn chưa, cho nên mình đổ thêm. Mình đổ đến khi nào mình dập cái tay mà có thấy nước nó văng lên đó là được. Cũng chưa, thêm nữa. Rồi, nước đậm đẫm vậy là được. Xong rồi thì mình dùng đồ lót. Vải lót của mình là vải len. Bạn có thể xài bao bố hay là vải mùng hay bất cứ cái gì bạn có. Mình không có thích dùng khăn giày, tại vì nhiều lần mình bị giá thúi là do cái khăn lông á. Thành ra mình không có xài nó. Hồi xưa mình làm mình bị thúi nhiều lần mà mình không hiểu nguyên nhân. Sau này đổi cái này là chưa hề bị giá thúi lần nào. Đậu sau khi ngâm thì mình trải nó đều một lớp lên cái miếng vải len đó. Nhẹ nhẹ tay, lỡ cái hạt nào mà đã nứt cái mầm ra rồi á thì nó gãy. Nhưng mà cái phương pháp này thì mình không có cần đậu để phải nứt ra trước, mình chỉ cần ngâm qua đêm như vậy là được rồi. Ở phía trên mình cho một cái lớp khăn nữa, vì cái lớp khăn này nó khô á, thành ra bạn có thể nhúng nước trước, hoặc là mình sau khi đó mình xối nước xuống cho nó ướt trên ướt dưới. Với cái xửng thì bạn không có thể nào mà cho nước đầy hơn nữa, tại vì nó sẽ tràn ở dưới, nó đầy vậy thôi, nó không có thể là đầy hơn nữa. Còn nếu mà bạn làm dụng cụ khác thì bạn chỉ cho nó là tràn lên cái phần mà đậu là 2mm. Tại vì trời vẫn còn lạnh cho nên mình để gần cái chỗ mà ra hơi ấm trong nhà. Bạn thấy nước khi mình dỡ lên thì nó cũng còn dính qua một ngày rồi đó. Đây là qua một ngày, bạn thấy rễ nó mọc ra rồi. Thì khi mình dỡ lên mình thấy cái nước nó dao động như vậy, chứng tỏ rằng nó vẫn còn tiếp xúc với nước á. Tiếp xúc ít thôi. Qua một ngày là nó hút hết cái số nước đó để nó trương phình cái hạt đậu lên đó. Rồi sau 4 ngày, tại vì mình không có dỡ ra, mình đâu có quay phim được, đâu cần thiết, để nguyên đó cục đó 4 ngày là mình lại 4 ngày là bởi vì trời lạnh á. Bạn thấy gì
ra dài, vẫn tủa, nước vẫn còn nhỏ tự nó, mình không có đổ vô mà tự nó chảy ào ào xuống vậy đó. Nước hơi bị vàng là, và mình rờ cái thau chứa ở dưới á, mình thấy là nó có nó hơi nhớt một chút xíu ở cái thành thôi. Bạn nhìn giá đẹp không? Đặc biệt bạn dòm thấy cái giá như thế nào. Cái khăn len này vẫn còn ướt này, mình bóp nó ra nước ha. Rễ dài ra mà một không có đâm nhánh. Cái đầu giá này nó rụng sạch quách luôn, không còn cái vỏ đậu nào dính ra trên cái đầu giá. Hạt đậu mầm nó nhỏ xíu xìu, bạn thấy không? Nhỏ không? Nhỏ xíu à. Giá mà cái hạt đậu mình nó to, mình ăn nó hôi cái mùi nỉ lắm, cho nên giá mà hạt đậu to là mình mỗi lần mình ăn mà ấy là mình cắt, mình bỏ, chỉ lấy cái thân thôi, bỏ đầu bỏ đuôi luôn. Rồi cái rễ nó hoàn toàn thẳng mà không hề đâm nhánh, và bạn dòm kỹ không có cái hạt nào hư hết trơn, không có hạt nào đổi màu, không có hạt nào bị thối hết trơn. Đó, coi như là, nhưng mà bạn thấy cái thân giá, cái rễ giá nó trắng trẻo ha. Cái giá mà ở dưới mà cái rễ màu nâu á, tức là nó bị thiếu nước, hay là nó bắt đầu nó chuyển là sắp hư. Còn cái giá này khỏe mạnh, không có hề đâm nhánh, mỗi hạt đậu là một cái sợi giá thò ra thôi, một cái sợi rễ. Bây giờ thì mình rứt ra, mình rứt ra cho các bạn thấy không thôi, mình vũ trước ra mấy cái vỏ ra. Bạn thấy bây giờ mình giải thích với là 100 hạt đậu, 100 gam đậu này á, thì mình ra thành phẩm là 728 gam. Vì sao mà làm giá ngâm á, thì không phải ngâm, làm giá với tưới nước á, thì mình ra là 950, mà làm giá này á chỉ có 728 gam. Mà trong khi mình đổ, mình trung bình cái rổ này mình làm 100 gam đậu thì nó đầy cái rổ này, mà cân lại nhẹ. Bạn hiểu lý do vì sao không? Đó, cái đó là lát mình sẽ giải thích. Còn bây giờ mình giải thích các bạn vì sao mà nước khi mình làm bị úng á, thì giá sẽ bị thối. Mà mình làm cách này, đổ nước ngập vô đậu mà giá không bị thối, là bởi vì giá phát triển trong 2 cái ngày đầu. Trung bình á, nếu mà trời lạnh như vậy thì 2 ngày đầu á, là nó chưa có nảy lá mầm, nó chỉ là phát ra rễ dài rồi thân bắt đầu lên thôi. Còn với lại cái hạt đậu nó cũng là bắt đầu là phát triển. Thì trong cái thời gian mà để phát triển như vậy, cái lá mầm này, cái hạt đậu á, nó đã vươn lên khỏi mặt nước rồi, nó hút nước, nó làm cái mặt nước vừa thấp xuống, và vừa là cái đầu lá đầu hạt đậu á, nó đã ló lên khỏi mặt nước, thành ra không có cách gì mà để cái hạt đậu mình bị úng nước. Rễ thì nó đâm xuống dưới để mà nó hút lên, nó nuôi thân giá. Thấy không? Đó, vì đó là lý do vì sao mà mình đổ nước ngâm đúng hạt đậu, lúc hạt đậu mà nó không có bị thối, là lý do như vậy đó. Mình giải thích như vậy. Mình cân đấy, mình trừ bì rồi á, thì mình cân ra 728. Rồi mình giải thích ngược lại tại sao mà giá làm cái kiểu không tưới nước này nó vẫn đầy một rổ vậy mà nó lại nhẹ hơn. Là bạn nhìn là thấy liền, bởi vì cái hạt đậu của mình á, nó nhỏ xíu. Còn giá mà tưới nước cái hạt đậu nó to là nó hơn cái chỗ là cái hạt đậu thôi, cái hạt đậu ở trên cái đầu cái thân giá đó. Còn cái giá của mình làm này á, thân nó trắng mập không mập, nó cũng trung bình thôi chứ nó không có mập, tại vì mình làm 4 ngày thì nó cũng ốm rồi.
mà nó trắng đục như vậy là nó rút dinh dưỡng từ cái hạt đậu. Chứ còn nếu mà giá mà tưới nước á, thì nó lấy cái thân nó ra là nó trong hơn, là bởi vì nó hút nước, tưới vô nhiều cái rồi cái hạt đậu nó to hơn, cho nên nó nặng hơn. Trung bình đó thì mình làm 100 á, nếu mà tưới nước ấy thì cỡ 800-900, mà làm theo kiểu này hết sức rồi để 4 ngày vẫn là chỉ có 728, nhưng mà giá vẫn nhiều. Chỉ có hạt đậu là cái hạt đậu mầm nó nhỏ thôi. Bây giờ mình giới thiệu các bạn cái chỗ mà mình mua ở trên Amazon. Mình mua liều thôi, mình mua một bịch 25 pound là cỡ 12 kg á. Thì mình mua thử, tại vì cái loại này là của Thổ Nhĩ Kỳ. Mình về mình làm thử organic rồi đàng hoàng. Rồi cái hạt mình về mình mở ra mình thấy cái hạt đậu nhỏ xíu, mình cũng hoảng hồn rồi, sợ nó làm nó không có được. Ai ngờ đâu làm ra 100 hột thì đậu cả 100 cái giá chứ không có hề bị hư. Nếu nào các bạn thích thì mình để cái link cho các bạn mua. Tại vì cũng có rất là nhiều người hỏi mình mua đậu hiệu gì. Mình thực sự mình xài đủ thứ hiệu hết, mình không có nhất thiết đậu nào mình làm cũng được hết. Nhưng mà cái này thì mình thử, mình mua cái nó có khác không, nó có làm giá ra có mập hay không. Đây là mình làm với cái phương pháp mới, thành ra mình cũng không hy vọng là nó sẽ thành công, mà ai ngờ nó được. Thì mình làm cái video này chia sẻ đến các bạn và giải thích tại sao không tưới mà ra giá nhiều mà lại nhẹ hơn, mà bảo đảm với các bạn nha, mình bảo đảm luôn á, làm kiểu này cái cộng giá ăn rất là ngọt, rất là ngon luôn. Thôi video cũng dài rồi, mình xin kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.